Hello, xin chào mọi người. Thì hôm nay mình sẽ review cái loa Harman Kardon Alu nha các bạn. Thì bây giờ mình sẽ khui ở phần đế đây trước. Thì có một lít cao su mình sẽ mở ra. Đó. Sau đó rồi mình sẽ dùng cái móc tua vít mình mở ra, mở hết dạng ốc dưới ra trước. Thì ở đây thì chắc có khoảng 5 con ốc nha các bạn, 6 con ốc rồi. Ok, sau đó mình chỉ cần đập cái phần đế ra, cái phần đế nha. Thì do ở đây mình chưa biết á, lúc mới khui thì còn bỡ ngỡ. Đó, mình chỉ cần khậy đó ra, đó, móng tay mình khậy ra, hoặc có cái đồ đó mình khậy ra, đó sẽ rớt ra. Phần đế nhựa thôi, không có gì hết. Tiếp theo nó sẽ có thêm 6 con ốc nữa. Bây giờ mình khui ra. Rồi mình bung nó ra này cả nhà. Thì phần đế này sẽ là phần nguồn trực tiếp vào của loa. Rồi các bạn thấy không, ở đây sẽ có tổng cộng là 3 loa chính và 3 loa trap rất là khủng luôn, và 2 sub luôn xung quanh, âm thanh 360. Thì đây là lần đầu tiên mình thấy cái loa của Harman Kardon mà nhiều loa đến như vậy luôn. Rồi bây giờ mình sẽ tháo cái phần mặt trước ở phía phần trên ra. Thì các bạn đừng có dại khờ mà khui cậy ở trên nha, bị hư loa đó, phải tháo từ bên trong này mới ra được. Mình sẽ ra luôn cái phần khúc trên, khúc đây đầu luôn á. Ok, thì mình chuẩn bị mở ra nha. Rồi dính một con ốc, 2 con ốc nữa. Con này rất là nhiều ốc luôn nha cả nhà. Mình mua đây cũng cầm sơ sơ cũng khoảng mấy con, nhiều kinh khủng. Thảy như mình á, thảy như mình vậy là sai nha, hư loa đó. Để phải giật cái nắp đó ra, đó vậy mới đúng nè. Thì nó sẽ có một cọng dây, các bạn cẩn thận nha, tháo từ từ ra. Cọng dây này dây đi từ kênh khiển á, ở trên sẽ có 4 mic và cái đèn led đó, dây này sẽ dây cộng hết. Rồi ở đây thì nó sẽ có 2 cái anten wifi và cái khung vỏ nhôm bằng kim loại. Một loa chép nè, một loa chính nè, thêm loa chép, thêm loa chính nữa. Loa chép, loa chính. Bây giờ mình sẽ tháo ra luôn, coi là nó như thế nào. Thì củ loa này công suất thì mình thấy giống như con Chạc 3, thì chắc khoảng cũng 10W một củ. Thì con này công suất chắc cũng khoảng 30-40 ở đó. Rồi bây giờ mình sẽ mở cái loa ra, mở cái sub trước đi. Do là cái này nó nằm rất riêng nên là bị bắn nó hơi bị nó không ăn, mình phải dùng cái tua vít mình mới vô được. Thì cái tốc độ tua máy của cái máy bắn nó cao á, nó không dính nên bị lờn ốc. Mình sẽ mở bằng tay, sau đó mình biết rồi mình mới mở bằng máy được. Nhìn con này rẻ tiền và rất là hoành tráng nha cả nhà. Nhưng mà cái con này thì có cái nhược điểm là nó bị lỗi rất là nhiều luôn. Ở số mình nhập về 10 con thì cỡ 7 con bị hư rồi. Thì bị hư cái gì thì rất là nhiều lỗi luôn. Lỗi bị rè, lo chép, bụp, không connect Bluetooth, không set up được. Nói chung là con này mình thấy cái nội thất của nó cũng khá là ok, mà không biết tại sao bị lỗi nhiều như vậy. Mình nhập là nhập hàng mới luôn á. Thì bạn nào có dự định mua con này thì nên cân nhắc kỹ nha. Lỡ mua thì mua chỗ nào bảo hành 1 năm hoặc 6 tháng nữa thì sẽ mua. Con này mình bảo hành rất là nhiều rồi nên mình không dám lấy nữa. Astra này nè, cực kỳ lỗi luôn. Thì cái này khui ra được thì chắc cũng làm giveaway hoặc là làm thay củ loa Chạc 3 hoặc là Alu thôi. Đó, củ loa các bạn thấy không? Nó giống con Alu, giống con Chạc 3 hơn. Chạc 3, Buba. Đó. Giờ mình sẽ gỡ ra, rút cái cạnh dây ra. Mình thông cảm nha, cái này hơi khó mở, mình phải cậy ra.
Rồi mở hết cái đống bùi nhựa này ra là sẽ ra được mấy củ loa, và phía bên trong sẽ là men chính của loa luôn. Khui cũng cực lắm đó. Rồi giờ dùng máy bắn cho nó lẹ, tháo cái củ lôi chép trước thôi. Con này quá trời ốc luôn nha cả nhà. Bây giờ mình sẽ tháo cái phần men chính ra luôn. Thì cái men của con này thật sự mình thấy rất là tốt luôn nha cả nhà. Men của nó là màu đen, thì mình không biết là có phải màu đen là nó tốt hơn màu xanh hay không, thì mình không có rành. Tại vì mình thấy men của những cái hãng cao cấp á, thường thường nó làm sẽ là màu đen, thì mình không biết là có tốt hay không. Nhưng mình thì nhìn vào cái gọi là cái độ chi tiết, cái độ hoàn thiện rồi chiếc này nọ thấy cũng rất là ok, gọn, thực sự rất là gọn luôn. Nhưng mà không hiểu tại sao mà nó bị lỗi khá là nhiều. Mình nghĩ là chắc ở khâu thiết kế cái phần mạch nó có bị lỗi gì đó. Thì con này lỗi thì mình nghĩ không phải lỗi do này, lỗi do nhận sức nhiều hơn đó các bạn, không phải lỗi do người dùng đâu. Thì bạn nào mà dùng được tới bây giờ còn tốt thì rất là may mắn luôn. Mình không có nhập cái mẫu này nữa, tại vì mẫu này thật sự rẻ thì rất là rẻ, khoảng 1.9 1.8 triệu mình mua được con này rồi, nhưng mà lỗi rất là khó chịu. Không giống như alu thì mọi người dùng thì lâu lâu 10 con thì đâu có nửa con thì nó bị hư, không sao. Thì con này thì lại hư hết sức rất là nhiều. Cái cổ lo này bạn thấy không, y chang luôn cái cổ lo của chiếc Cuba luôn. Giờ mình sẽ lôi cái men nó lên, dướng cái cổ lo chưa có lôi được, phải tháo luôn cũ nữa. Thì bữa nào làm chương trình giới thiệu quay tặng củ loa cho mọi người cũng được. Đây là phần men của nó, như bạn thấy không, thực sự rất là tốt luôn. Trong các loại loa mà đó giờ mình khui thì mình thấy con này cũng rẻ mà thực sự rất là tốt luôn nha cả nhà. Đó, các bạn có thể nhìn thấy được, sắp xếp rất là đẹp, gọn gàng. Ở trên đây là cái card âm thanh nè của Link Play gì đó, mình không có rành về hãng này. Và ở dưới đây 4 tụ, và cái tản nhiệt của nó khá là lớn. Nó men nhìn rất mình nói lần nữa rất là ok luôn, nhưng mà không biết tại sao bị lỗi rất là nhiều. Rồi ok thì hôm nay khui đến vậy thôi, cảm ơn mọi người đã xem.